có một con đập nặng đến mức làm chậm vòng quay của trái đất. Và đây không phải là cách nói ví von được NASA đo đạc xác nhận. Nó khiến trái đất quay chậm hơn 0,06 micro giây mỗi ngày. Nghe có vẻ không đáng kể, nhưng hãy nghĩ kỹ, một khối bê tông do con người xây dựng đã làm thay đổi vòng quay của các hành tinh. Vậy quy mô của công trình này lớn đến mức nào? Và điều điên rồ hơn nữa là trước khi nó được xây dựng, các kỹ sư đã phải chia đôi cả một dòng sông, tách nó làm hai phần ngay giữa lòng sông. Đây chính là đập Tam Hiệp, con đập lớn nhất thế giới và là một trong những công trình điên rồ nhất trong lịch sử nhân loại. Trước tiên, hãy để tôi kể cho bạn một chi tiết mà bạn không thể ngờ tới. Khi đập Tam Hiệp mở cửa xả lũ, cột nước khổng lồ đó không hề đổ thẳng xuống dưới mà bị đẩy ngược lên trời. Vì sao lại như vậy? Bởi vì nếu dòng nước đập trực tiếp vào nền đập, chỉ trong vài năm, lớp đất dưới đập sẽ bị xói mòn cuốn trôi và toàn bộ con đập sẽ sụp đổ từ phần đáy. Vì vậy, các kỹ sư đã thiết kế một hệ thống kênh dẫn bằng bê tông để phun dòng nước chất lên theo một góc nghiêng. Cột nước vỡ tan ngay giữa không trung thành vô số hạt nước nhỏ. Điểm rơi xuống cách chân đập gần 100 mét. Khoảng cách 100 mét này chính là ranh giới an toàn của đập Tam Hiệp. Chỉ thiếu 1 mét cũng có thể dẫn đến thảm họa. Nhưng vấn đề nằm ở đây, vậy con đập này đã được xây dựng như thế nào? Trường Giang là một trong những con sông hung dữ nhất của Trung Quốc. Bạn không thể nào xây gạch ngay giữa một dòng nước đang chảy cuồn cuộn. Cách làm truyền thống là chuyển hướng toàn bộ dòng sông, nhưng chuyển hướng cả sông Trường Giang, quy mô đó khiến phương án này trở nên bất khả thi. Vì vậy, các kỹ sư Trung Quốc đã nghĩ ra một giải pháp vô cùng thông minh. Họ xây dựng con đập theo hai giai đoạn. Đầu tiên, họ xây 2/3 con đập, rồi sau đó hoàn thiện phần còn lại. Bước thứ nhất, trên 2/3 chiều rộng của lòng sông, xây một con đập quai bằng đá để khép kín khoanh vùng đoạn lòng sông này, lại rồi bơm khô nước. 1/3 lòng sông còn lại vẫn để cho dòng sông chảy bình thường mà không ảnh hưởng gì đến nhau. Bên trong con đập quai, việc xây dựng phần thân chính của đập bắt đầu. Sau khi phần thân chính hoàn thành, và đây là một bước then chốt, một dãy cửa xả lũ đã được xây sẵn vào trong kết cấu của đập. Thông thường những cửa này luôn được đóng kín. Tiếp theo, các kỹ sư bắt đầu lấp 1/3 lòng sông vẫn còn đang chảy, liên tục đổ đất đá xuống lòng sông một cách dồn dập. Có thể bạn sẽ nghĩ vậy chẳng phải là chặn đứng toàn bộ con sông sao? Và khi mực nước dâng lên, chẳng phải mọi thứ sẽ kết thúc trong thảm họa? Và chính vào thời điểm này, cùng lúc đó, các kỹ sư mở các cửa xả lũ trên đập, toàn bộ dòng sông bị chặn lại hoàn toàn. Nhưng mực nước luôn được kiểm soát chặt chẽ, không bao giờ vượt quá tầm kiểm soát, cũng không bao giờ tràn qua. Và cứ như thế, đoạn cuối cùng của con đập đã được hoàn thành thành công. Phương pháp này đã giúp tiết kiệm hàng tỷ nhân dân tệ so với các dự án chuyển hướng sông truyền thống. Người Trung Quốc đã dùng phương pháp xây dựng hai giai đoạn để chinh phục một bài toán tầm cỡ thế giới. Tiếp theo, hãy nói về bê tông. Đập Tam Hiệp đã sử dụng gần 28 triệu mét khối bê tông. Vậy con số này thực sự nói lên điều gì? Nếu dùng toàn bộ lượng bê tông đó để xây một bức tường dày 1 mét và cao 1 mét, bức tường đó có thể kéo dài từ Bắc Kinh đến tận Nam Phi. Các phương pháp xây dựng truyền thống không thể nào đáp ứng được tiến độ. Vì vậy, Trung Quốc đã đưa vào sử dụng một hệ thống hoàn toàn tự động liên tục để vận chuyển bê tông. Quy trình hoạt động như sau: cát và đá với nhiều kích cỡ khác nhau được trộn theo tỷ lệ rồi đưa vào bể làm lạnh, sau đó được làm lạnh cưỡng bức bằng không khí lạnh. Tiếp theo, xi măng được thêm vào, nhưng ở đây người ta không dùng nước thường mà thay vào đó là đá bạc. Đúng vậy, đá bạc. Nhưng vì sao lại như thế? Bởi vì bê tông tự sinh nhiệt trong quá trình đông kết. Nếu nhiệt độ của bê tông đổ vào đập quá cao, chênh lệch nhiệt độ giữa bên trong và bên ngoài sẽ trở nên quá lớn, con đập sẽ bị nứt từ bên trong. Vì vậy, ngay cả trong những ngày hè nóng nhất ở Trung Quốc, bê tông ra khỏi hệ thống này vẫn chỉ có nhiệt độ 7 độ C. Toàn bộ băng chuyền được cách nhiệt để giữ ổn định nhiệt độ. Mỗi bước đều được kiểm soát hết sức nghiêm ngặt. Bê tông được vận chuyển qua hàng trăm băng chuyền cho đến khi tới một thiết bị gọi là máy phân phối siêu lớn. Cần của thiết bị này có thể vươn dài và xoay gần 180 độ. Và tất cả những điều này được thực hiện trong khi bê tông vẫn chảy liên tục, đổ chính xác vào từng vị trí cụ thể. Nó giống như một cây súng bê tông có thể ngắm bắn. Nhưng dù vậy, công việc đổ bê tông này kéo dài tới 7 năm rưỡi. Nhưng đổ bê tông chỉ mới là khởi đầu, vì con đập có thể tự đốt cháy chính nó từ trong ra ngoài. Nhiệt sinh ra khi bê tông đông kết bị giữ lại, không thể thoát ra từ phần lõi của con đập, nơi có độ dày tới hàng chục mét. Nhiệt độ ở lõi có thể đạt tới 60 độ C, trong khi lớp ngoài chỉ khoảng 20 độ. Phần bên trong muốn giãn nở, nhưng phần bên ngoài lại không hề dịch chuyển. Lực xé này sẽ tích tụ bên trong con đập suốt hàng chục năm và cuối cùng gây ra những vết nứt nghiêm trọng. Vì vậy, giải pháp của các kỹ sư là hành động ngay trước khi việc đổ bê tông bắt đầu. Đó là chôn hàng nghìn km ống thép mỏng vào bên trong. Ở giai đoạn đầu, nước sông lạnh được dùng để làm mát, sau đó chuyển sang dùng nước đá được làm lạnh trong nhà máy để hạ nhiệt độ con đập một cách từ từ. Hệ thống ống làm lạnh của đập Tam Hiệp dài tới hơn 9.500 km, tương đương với việc chạy từ Bắc Kinh đến New York rồi quay trở lại. Sau khi các ống đã hoàn thành nhiệm vụ, vữa xi măng được bơm vào trong dưới áp lực cao, biến những ống làm lạnh này thành các thanh cốt thép, trở thành một phần vĩnh viễn trong kết cấu của con đập. Tiếp theo là giai đoạn tích nước. Đây là phần nguy hiểm nhất. Vào năm 2003, đập Tam Hiệp bắt đầu giai đoạn tích nước đầu tiên. Mục tiêu là nâng mực nước từ 66 m lên 135 m. Nghe có vẻ đơn giản, nhưng khi mực nước dâng lên, các tầng đá ở hai bên hồ chứa bắt đầu bị nước thấm vào, ma sát giữa các tầng đá giảm xuống. Nếu tích nước quá nhanh,
núi sẽ sạt lở. Đã từng có một con đập ở Ý, đập Vashon, chỉ vì tích nước quá nhanh đã gây ra một vụ sạt lở khủng khiếp, phá hủy hoàn toàn cả con đập, khiến gần 2.000 người thiệt mạng. Đó là lý do vì sao việc tích nước của dự án Tam Hiệp được thực hiện theo 3 giai đoạn riêng biệt. Quá trình này kéo dài từ năm 2003 cho đến năm 2010, quá trình mất tới 7 năm. Hàng loạt cảm biến dày đặc được lắp đặt ở cả hai bên bờ sông để giám sát liên tục tình trạng dịch chuyển của đá và thẩm thấu nước. Hơn 12.000 thiết bị giám sát được chôn nằm trong thân đập, đo nhiệt độ, độ bền, độ uống, độ thấm và áp lực để phát hiện thấm nước và áp lực. Trong suốt 7 năm, các kỹ sư phải đi trên dây, họ bước đi như đang đi trên lớp băng mỏng. Điều này kéo dài đến tận tháng 10 năm 2010. Mực nước lần đầu tiên đạt đến mức thiết kế tối đa là 175 m. Vào thời điểm này, hồ chứa nước lớn nhất thế giới chính thức đầy nước. Bây giờ, nói về khả năng phát điện, công suất phát điện của đập Tam Hiệp gấp hơn 10 lần đập Hoover. Con đập được trang bị 32 tua bin nước khổng lồ. Mỗi tua bin có đường kính 10 m với công suất phát điện lên đến 700 MW. Điều thú vị là những cỗ máy khổng lồ này lại quay rất chậm, chỉ khoảng 75 vòng mỗi, nhưng hiệu suất lại cao đến mức đáng kinh ngạc. Hơn 95% năng lượng của nước được chuyển hóa thành điện năng, còn 5% năng lượng còn lại thì bị dòng nước mang đi, chảy xuống hạ lưu một cách lãng phí. Nhưng đập Tam Hiệp cũng có một điểm yếu không thể tránh khỏi. Trường Giang là một con sông mang tính mùa vụ. Vào mùa khô, lưu lượng nước giảm mạnh. Điều này có nghĩa là rất nhiều tua bin có thể nằm im không hoạt động lại. Đập Itaipu của Brazil chỉ có công suất bằng 60% so với Tam Hiệp, nhưng vì lưu lượng nước ổn định, có những năm sản lượng điện thực tế của nó còn vượt qua cả Tam Hiệp. Tình hình đó kéo dài cho đến năm 2020. Năm đó, lượng mưa gió mùa đặc biệt dồi dào. Đập Tam Hiệp hoạt động ở công suất tối đa tạo ra 111 tỷ 800 triệu kWh. Cuối cùng, nó đã phá vỡ kỷ lục thế giới mà đập Itaipu đã giữ trong nhiều năm. Cuối cùng, hãy nói về một nguy cơ tiềm ẩn lâu dài của đập Tam Hiệp nhưng rất ít người từng nhắc đến trong lịch sử. Mỗi năm vào mùa lũ, sông Trường Giang đều mang theo bùn cát xuống hạ lưu, rồi rải đều trên những cánh đồng. Đó là một loại phân bón tự nhiên, một món quà mà thiên nhiên ban tặng mỗi năm. Giàu chất đạm và phốt pho. Sau khi đập Tam Hiệp được xây dựng, 70 đến 80% lượng bùn cát đã bị chặn lại ở hạ lưu các tỉnh Hồ Bắc và Giang Tô. Phì nhiêu của đất ruộng đang giảm dần qua từng năm. Người nông dân bắt đầu phải phụ thuộc nặng nề vào phân hóa học. Chỉ tệ hơn nữa, lòng sông ở hạ lưu con đập vì mất nguồn cung cấp bùn cát đã bắt đầu bị xói mòn dần. Ở một số đoạn, lòng sông đã bị khoét sâu xuống vài mét. Nền móng của các cây cầu ở hai bên bờ đang bị xói lở đe dọa. Đến nay, vấn đề này vẫn còn tồn tại và chưa có giải pháp hoàn hảo nào. Một con đập ngăn lũ và tạo ra điện, nhưng nó cũng lặng lẽ làm thay đổi vùng đất ở hạ lưu, chính là mảnh đất mà hàng chục triệu người đang dựa vào để sinh sống. Chí còn làm thay đổi tốc độ quay của trái đất. Trong lịch sử công trình của loài, chưa từng có một công trình nào giống như đập Tam Hiệp. Nó mang trong mình cả niềm tự hào và một cái giá không nhỏ.